Chào tất cả các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trong các loại mứt, mứt dừa là loại mứt phổ biến nhất trong ngày Tết. Trên mâm mứt ngày Tết hầu như luôn có mặt mứt dừa. Làm rất là đơn giản, ai mà không khéo cũng làm được và làm thành công ngay từ lần đầu tiên luôn. Mứt dừa của mình làm xong nè, rất trắng, có độ dẻo, vị ngọt thanh, béo béo. Giờ thì có thêm sữa tươi thơm lắm. Nào các bạn cùng làm với mình nha. Các bạn nhìn nè, vỏ dừa rám là nó có xơ nhiều dai như vậy nè, nhưng vỏ bên ngoài vẫn còn xanh nha. Nhưng mà nó không xanh mướt như là dừa uống nước của mình. Mình có thể dùng cán muỗng để lấy cơm dừa ra dễ dàng. Các bạn nại từ từ, xung quanh, phía trên trước, rồi nại sâu vào trong nhiều hơn. Mình lấy ra được rồi nè. Mình làm khéo thì cơm dừa sẽ không bị bể, giúp khi mình bào sợi sẽ dễ dàng và sợi dừa không bị vụn á. Xong rồi các bạn bào bỏ đi cái vỏ lụa vàng bên ngoài cái cơm dừa cho sạch. Xong rồi mình rửa sạch lại, rồi mình bào sợi. Các bạn có thể chọn dụng cụ bào tùy thích nha. Mình sẽ bào như vậy nè. Sợi nó cũng dài nè, không dụng là được nha các bạn. Phần nào mà nó non quá đó, nó hơi mềm mình không bào được, thì mình dùng dao mình cắt sợi hơi dày hơn bào một tí. Khi mà bào các bạn nhớ chuẩn bị sẵn một cái thau nước, cho vào một thìa cà phê muối nè, và nặn vô nửa quả chanh nha. Mình bào đến đâu thì mình ngâm vô đến đó, giúp cho dừa trắng. Lưu ý là lượng chanh mình cũng ít thôi, nhiều quá thì nó sẽ làm cho dừa bị cứng. Xong rồi mình sẽ ngâm ở đây khoảng 30 phút. Rồi sau đó mình sẽ rửa lại nhiều lần cho dừa sạch và ra hết chất dầu trong dừa đó các bạn. Mình rửa nhiều nước, khi nào mà mình thấy nước trong lại mới được. Mình rửa 7 tấm nước luôn á. Và công đoạn kế tiếp là mình trụng qua nước sôi nè. Mình trụng để lấy đi bớt cái lượng dầu trong dừa. Nước bắt đầu sôi nè, mình cho hết dừa vào trộn đều khoảng 5 phút. Nếu mà dừa rám cứng hơn các bạn trụng 10 phút. Vì dừa cứng hơn thì cái lượng dầu nó nhiều hơn đó các bạn. Xong rồi mình vớt ra và ngâm trong nước lạnh khoảng 1 giờ, cho dừa được ra hết chất dầu. Rồi mình rửa lại vài lần nữa, khi thấy nước trong lại là được. Bây giờ dừa mình đã sạch sẽ rồi, mình vớt ra và để ráo nha. Rồi các bạn cho đường vào ngâm từ 8 đến 10 tiếng hoặc ngâm qua đêm cũng được. Liều lượng là cứ 1 kg dừa mình bào sợi rồi đó, là 500 g đường. Mình sẽ cho vô 1 lít dừa, 1 lít đường nha các bạn. Mình đã ngâm qua đêm nè. Các bạn thấy cái cọng dừa không? Nó hút nước đường, đường nó tan ra và cái cọng dừa mình nó trong như vậy nè. Khi mà thấy dừa hút toàn bộ nước đường và cọng dừa trong lại, rồi mình đem lên sên. Rồi bây giờ mình sẽ chia cái dừa này ra làm 2. Như vậy sẽ dễ sên hơn á các bạn. Khi chia lượng đường các bạn cũng chia đều luôn nha. Mình dùng một cái chảo. Chảo cũng phải có cái độ dày một chút, sẽ dễ kiểm tra được cái nhiệt độ trong quá trình mình sên, giúp cho nhiệt độ không quá cao, dừa cũng như đường mình nó không bị cháy vàng nha. Khi mà mình thấy nước đường sôi lên, mình hạ lửa nhỏ vừa, và lúc nào cũng phải đảo đều tay. Đảo nhẹ nhàng thôi, để cho những sợi dừa mình nó đừng có bị gãy á. Mình cứ tiếp tục đảo. Khi thấy nước đường cạn dần, nó cạn như vậy nè, rồi mình bắt đầu cho 100 ml sữa tươi vào luôn. Sữa tươi thì các bạn sử dụng có đường hoặc không đường cũng được nha. Các bạn nào thích ăn vani mình cho vào lúc này luôn. Lúc này thì mình vặn lửa nhỏ hơn một chút xíu, rồi đường bắt đầu khô dần. Mứt dừa này nó cũng dễ nhưng mà nó cũng khó cho mấy bạn. Những cái điểm mà sai các bạn hay gặp phải nè, nên mình sẽ nói sơ qua những cái ý này các bạn tham khảo nha. Mứt dừa của mình bị vàng nè, do là không sơ chế dừa kỹ trước khi mình sên, không đảo đều tay nè, hoặc lửa quá lớn. Và các bạn không được nóng vội. Mình sên từ từ rồi đường nó sẽ kết tinh thôi. Chứ nếu mà mình thấy lâu quá là mình bật lửa to là nó sẽ bị cháy. Thứ hai là đường nó không có kết tinh được. Lý do là các bạn chọn dừa già quá,
Khi mà sên thì cái lượng dầu nó sẽ ra và làm cho đường không kết tinh. Và còn một điểm nữa là các bạn sử dụng màu trái cây á, trái cây nó bị chua thì cũng làm cho đường khó kết tinh. Ở đây mình để cái video này dài á, trong cái giai đoạn mà mình sên mứt á, để cho các bạn nào mà mới làm lần đầu tiên các bạn nhìn thấy cho rõ, để các bạn thấy khi mà mứt nó kết tinh, đường nó kết tinh, nó bong lên đó các bạn nhìn thấy cho rõ nha. Cái thời gian sên mứt á là mình sên cho một mẻ dừa nửa ký là khoảng 25 phút á. Nếu mà các bạn sên nhiều hơn thì cái thời gian nó sẽ nhiều hơn nha các bạn. Khi thấy đường kết tinh và mứt dừa mình sẽ bong lên, lúc đó mình tắt bếp liền và mình cũng phải đảo đều tay thêm một chút nữa cho cái dừa mình nó có độ khô hẳn. Rồi xong rồi nè, bây giờ mình đổ dừa ra nè. Khi mà nguội thì dừa nó sẽ khô thêm một chút nữa. Các bạn cũng có thể hong sơ dưới nắng cũng được. Mứt dừa mình dẻo nè, hơi giòn sật sật, nhai rất thích, có muốn nhai hoài. Vị ngọt thanh nè, nhai thêm vài miếng nữa thì mình cảm thấy là hơi béo béo. Thơm mùi dừa và mùi thơm của sữa tươi nữa. Ngon lắm các bạn ơi. Ngoài mứt dừa màu trắng sữa, cho mâm mứt ngày Tết thêm phần sinh động và đẹp mắt hơn, hoặc làm quà biếu cho bạn bè và người thân, mình có làm thêm một số hạt dừa hoa cúc rất màu sắc. Các bạn nhìn xem có dễ thương không nè. Màu thì mình sử dụng màu tự nhiên của trái cây và bột trà xanh nên rất an toàn sức khỏe đó các bạn. Đặc biệt là trà xanh cho màu xanh rêu rất đẹp, khi ăn rất là thơm. Sau khi lấy cơm dừa ra xong nè, mình gọt kỹ vỏ lụa bám ở bên ngoài, rửa lại cho sạch sẽ và để ráo nước. Rồi bây giờ mình cắt dừa để làm hoa cúc nè. Các bạn cắt dừa ra theo đường thẳng, rồi cắt thành từng miếng thành chữ nhật vậy nè. Chiều dài khoảng hơn 2 đốt ngón tay, chiều ngang thì khoảng 1,5 đốt nha các bạn. Khoảng 6 phân 4 phân đó là dừa. Tuy nhiên bạn nào thích làm hoa lớn hơn hoặc nhỏ hơn cũng được. Nhưng nếu cắt dài quá thì khi mình sên á, trộn nhiều nó dễ bị gãy cánh hoa lắm. Bây giờ mình sẽ cắt hoa nè. Mình dùng dao nhỏ và bé nha. Cắt dừa thành từng miếng. Vừa không mỏng quá cũng không dày quá nha các bạn. Cắt từ ngoài vào trong nè. Chừa khoảng cách là 5 ly là dừng nha. Không có cách đứt ra luôn nha các bạn. Mình cắt những cánh hoa đều nhau nè. Nếu mà các bạn thấy khó quá, các bạn có thể để xuống thớt cắt cũng được. Mỗi hoa có thể làm 15 hoặc 20 cánh nha các bạn. Tùy theo các bạn thích. Các bạn cứ làm như vậy. Và cái này cũng tùy vào sở thích và cái độ khéo léo của các bạn nữa đó. Nhất là các bạn trẻ khéo tay thì mình làm nhanh lắm. Những miếng nó vụn các bạn có thể tận dụng. Mình cắt hình thù nè, vuông, tròn, hạt lựu, trái tim, ngôi sao gì tùy thích nha. Nhưng mà đừng to quá. Khi mà to quá thì đường nó sẽ khó thấm vào trong á mấy bạn. Nè mình làm xong rồi nè. Được bao nhiêu đây nè. Giờ thì mình sẽ ngâm nó hết vào trong nước. Có pha một chút xíu muối và một ít nước cốt chanh cho dừa mình được trắng. Khi nhuộm màu thì dừa sẽ có màu tươi hơn đó các bạn. Bây giờ mình ngâm trong 30 phút. Xong rồi mình vớt ra và mình rửa lại với nước sạch nhiều lần. Bây giờ mình tới công đoạn là trụng dừa qua nước sôi cho nó bớt đi chất dầu trong dừa đó mấy bạn. Sau đó mình vớt ra và ngâm trong nước lạnh khoảng 1 giờ nha. Rồi mình rửa lại vài lần nữa cho sạch đi chất dầu. Rồi bây giờ dừa đã ráo rồi nè. Giờ mình bắt đầu ướp đường. Cứ liều lượng là 1 kg dừa thì các bạn ướp là nửa ký đường. Có thể thêm một ít đường nhưng không được bớt nha mấy bạn. Lượng đường đủ vậy sẽ làm cho mứt dừa áo đều đường hơn á. Bây giờ mình cân dừa mình lại là được 600 g dừa nè. Mình sẽ cho 300 g đường. Các bạn nên chia dừa ra làm 3 phần bằng nhau cho dễ nha. Hoặc các bạn muốn màu nào nhiều hơn thì lượng đường cũng phải tương ứng phù hợp như các bạn. Ở đây thì mình ngâm đường chung luôn, trong khi chờ mình đi mua màu về nữa. Mình có màu về rồi nè.
Mình đã ngâm được 1 tiếng rồi mấy bạn. Lượng đường nó cũng đã tan ra rồi nè. Bây giờ mình sẽ xếp ra làm 3 phần bằng nhau. Và lượng đường thì mình cũng chia ra làm 3 luôn cho nó bằng nhau nha. Bây giờ thì mình sẽ xài 3 màu nè. Màu hồng của trái thanh long nè. Mình sử dụng là 1/4 trái thôi. Mình xay nhuyễn và lượt lấy nước. Mình còn lại khoảng 1/3 chén nước thanh long nè. Màu trà xanh thì mình dùng bột trà xanh matcha. Màu này không tươi lắm nhưng mà có mùi rất là thơm. Các bạn xài màu của lá dứa cũng rất là đẹp. Mình xài nửa muỗng cà phê cho 200 gram dừa. Các bạn đổ vô một ít nước vậy cho nó tan. Màu của trái kỳ tử nè. Trái này thì nó có bán ở các tiệm thuốc bắc á. Đặc điểm là màu vàng tươi rất là đẹp. Không bị đổi màu khi sên nha mấy bạn. Không có mùi. Nhưng mà các bạn xài vừa đủ. Chứ nếu mà mình xài nhiều quá thì nó sẽ có vị hơi nhẫn đó mấy bạn. Ở đây mình xài 2 trái thôi. Mình ngâm với nửa chén nước ấm. Và bây giờ thì mình sẽ trộn các màu vào dừa để trong 3 giờ cho dừa thấm đều màu nhé. Bây giờ mình bắt đầu sên nè. Màu nó thấm vô này, các bạn nhìn coi đẹp không? Mình sên màu của trái thanh long trước. Màu tự nhiên của trái cây thì khi mà mình đun sôi lên á, màu nó sẽ đổi màu một ít nhưng vẫn đẹp nha mấy bạn. Lưu ý các bạn là khi mình sử dụng màu trái cây hoặc rau củ thì nhớ là không được chọn những loại trái cây có vị chua quá. Vì vị chua nó sẽ làm cho đường mình khó kết tinh được các bạn. Khi mà đường sôi thì mình mở lửa nhỏ và trộn đều tay nha. Cho đến khi mà mình thấy sánh lại, mở lửa nhỏ và đều tay nha các bạn. Sắp được rồi nè. Khi mà mình thấy mứt bong lên, tắt bếp ngay nha, nhưng mà mình vẫn trộn đều cho mứt mình đạt đến độ khô nha các bạn. Xong rồi nè. Mình cho ra dĩa luôn và bắt đầu uống cánh hoa luôn. Mình phải làm lúc mà mứt nó còn nóng, nó dẻo thì mình dễ làm hơn. Mình dùng tay là bẻ nhẹ nhàng từng cánh và cho nó vào trong nha. Làm đều tay và vịnh cho cái cánh nó đừng có bị bung ra nha. Làm đến hết luôn. Cánh cuối cùng thì mình uống và vịnh lâu một chút cho cánh nó khô, nó không bị bung ra. Nè, xong rồi nè mấy bạn. Các bạn thấy có đẹp không? Rồi bây giờ mình bắt đầu sên màu vàng của trái kỳ tử nè. Mình thích màu này nhất luôn á. Tươi và khi mình sên nó không có đổi màu. Nó giống màu vàng của hoa mai á mấy bạn. Các bạn sên giống như vậy luôn nha. Nhớ uống cánh hoa khi còn nóng nha. Lúc mà mứt nó còn dẻo á thì nó sẽ không bị gãy. Cuối cùng là màu của trà xanh nè. Nó có màu xanh rêu và có mùi thơm lắm. Mình cũng sên và làm giống như vậy luôn nha. Xong rồi nè. Giờ thì mình có 3 màu hoa rất là đẹp. Nhìn thấy thích không các bạn? Tết này chỉ cần 1 đĩa mứt, 1 bình trà nóng à. Với vài người bạn thân hàn huyên tâm sự thì còn gì bằng. Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình lại chia sẻ thêm cách làm mứt dừa ngũ sắc. Những màu sắc tươi tắn sẽ đem lại may mắn cho cả năm. Bạn nào thích nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Để mứt dừa đầy màu sắc đi các bạn ơi. Ngũ sắc đủ đầy, sợi dừa phủ đầy phấn trắng, dẻo dai khi ăn, có vị ngọt thanh tự nhiên, hơi giòn sần sật trong miệng rất thích. Nào cùng vào bếp làm với mình nha. Để làm mứt dừa các bạn chọn trái dừa rán hoặc là dừa non đều được. Nếu mà chọn dừa non á, chọn trái có phần cơm dừa, có độ cứng cũng vừa phải, không nên quá non, sẽ khó làm mứt được. Khi sên xong dừa sẽ khó khô và dễ chảy nước. Phần cơm dừa này mình cũng mua và nhờ người bán lấy ra cho mình luôn rồi nè. Phần vỏ lụa vàng bên ngoài cơm á, các bạn bào bỏ đi nhé. Sau đó đem rửa lại sạch và dùng dao bào để bào dừa thành sợi như thế này nè. Các bạn cũng có thể dùng dao để cắt thành sợi nếu mà nó khó bào quá. Lưu ý là dừa non á, các bạn cắt hơi dày một chút để khi sên mứt không bị gãy nha. Trước khi bào thì chuẩn bị 1 thau nước sạch, vắt vào nửa trái chanh. Bào dừa đến đâu thì mình thả ngay vào thau nước để dừa được trắng nhé. Đây là phần dừa mình đã cắt thành sợi như thế này nè. Bây giờ mình đem đi rửa thật sạch để cho dừa bớt đi phần dầu dừa nhé. Chuẩn bị một nồi nước sôi nè.
và cho dừa vào trụng khoảng 1 đến 2 phút để dừa sạch đi chất dầu trong dừa. Đối với dừa non này thì chất dầu trong dừa cũng ít lắm nên không cần phải trụng lâu nha các bạn. Sau khi mà trụng xong mình cho dừa vào một cái rổ để cho thật ráo nước. Và nhớ cân lại xem thành phẩm của dừa sau khi đã sơ chế là bao nhiêu để tính được lượng đường cho phù hợp nhé. Mình ướp dừa theo tỷ lệ là 2:1. Cứ 1 kg dừa thì mình ướp khoảng 500 g đường. Các bạn có thể cho 600 g đường cũng được, nên sử dụng đường cát trắng nha các bạn. Hôm nay mình làm 5 màu nên sẽ chia dừa này ra thành 5 phần bằng nhau, mỗi phần là 200 g dừa. Màu xanh lá dứa, các bạn xay lá dứa, vắt lấy nước để lắng và lấy phần nước lắng đậm bên dưới. Màu vàng thì mình dùng màu của trái kỳ tử hay còn gọi là quả dành dành. Chỉ cần ngâm vào nước ấm khoảng 2-3 trái sẽ cho nước có màu vàng tươi rất đẹp. Màu vàng này rất bền với nhiệt, dù sên cũng không làm bị nhạt màu. Khi lên mứt sẽ rất là đẹp. Các bạn nhớ đập dập trước khi ngâm và lượt lại cho sạch cặn nhé. Màu xanh hoa đậu biếc thì mình ngâm khoảng 30 cái hoa khô vào nước sôi trong 5 phút. Sau đó gạn bỏ đi phần hoa. Màu này chỉ cần ngâm một chút xíu là nó ra hết màu thôi các bạn. Màu đỏ thanh long thì mình sử dụng 1/4 trái thanh long đỏ, gạn lấy nước và bỏ đi phần bọt ở trên mặt. Phần bọt này bị nhớt nên mình sẽ bỏ đi nhé. Mỗi màu mình sẽ cho khoảng 3 đến 4 muỗng canh. Sau khi ướp màu xong thì mình cho đường vào ướp cùng. Với mỗi 200 g dừa mình sẽ ướp từ 100 đến 120 g đường. Vì dừa non sẽ hút nước đường nhiều hơn nên mình sẽ dùng nhiều đường hơn một chút. Trộn đều cho dừa, ngấm đều màu trước nha. Nhìn màu đẹp quá các bạn ơi. Đặc biệt là màu của trái kỳ tử và màu của hoa đậu biếc mình rất là thích. Màu rất là tươi và không bị đổi màu khi sên. Hoa đậu biếc còn dùng để làm trà uống thường xuyên mỗi ngày, giúp lưu thông máu huyết, trị mất ngủ và nhiều bệnh khác, rất là tốt cho sức khỏe đó. Bọc ráp kín và để trong từ 6 đến 8 giờ. Khi thấy dừa ngấm đường, sợi dừa trong lại là được. Lưu ý là đối với màu của trái thanh long hoặc những loại trái cây khác, các bạn nên ướp khoảng 4 giờ và sên ngay nhé. Tránh ngâm lâu quá, trái cây sẽ bị lên men chua, ảnh hưởng đến màu sắc và chất lượng của mứt. Bây giờ mình sẽ sên mứt nha. Mình dùng một chảo dày sẽ giúp giữ được độ nóng lâu và đều nhiệt hơn. Khi sên sẽ dễ hơn và dừa sẽ không bị vàng. Cho dừa vào chảo nè. Mở lửa lớn cho nước đường sôi lên. Sau đó hạ lửa vừa và đảo đều tay cho nước đường bay hơi. Khi thấy nước đường cạn dần, các bạn giảm lửa nhỏ và sên từ từ nhé. Khi đảo thấy nặng tay, nước đường cạn hết thì giảm lửa thật nhỏ. Lúc này nếu thích bạn có thể cho thêm mùi vani vào và đảo nhanh tay hơn cho tới khi thấy đường kết tinh bong lên, bám đầy hết các sợi dừa là được. Tắt bếp và tiếp tục đảo dừa trên bếp cho đến khi nguội hẳn để dừa được không khô hoàn toàn trên chảo. Với màu trắng sữa tươi, khi nước đường cạn bớt, các bạn cho sữa tươi vào sên cùng và đảo đều mứt sên tương tự cho đến khi đường kết tinh nhé. Thành phẩm mứt dừa của mình đây. Màu xanh lá dứa, màu vàng kỳ tử, màu đỏ thanh long, màu trắng sữa tươi và màu xanh của hoa đậu biếc. Các bạn nhìn có đẹp không nè? Các sợi mứt đều màu và phủ đầy phấn trắng của đường kết tinh, thật đẹp mắt. Mứt có mùi thơm nhẹ của vani, rất hấp dẫn. Mình sẽ ăn thử nhé. Mời các bạn. Sợi dừa dẻo dẻo, dai, có độ ngọt thanh vừa phải. Khi nhai giòn sần sật thật vui miệng. Tết có đĩa mứt dừa đầy màu sắc tự nhiên như thế này thì thích lắm. Để bảo quản, các bạn cho vào hũ kính để ở nhiệt độ phòng trong 2 tuần. Nếu mà bảo quản lâu hơn, các bạn cho vào ngăn mát tủ lạnh, bảo quản được hơn 1 tháng đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món mứt dừa ngũ sắc này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh của Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.